chiếc máy bay tư nhân tiện nghi, những chiếc xe hơi sang trọng, gieo mình trong những khu biệt thự khổng lồ ở khu đồ Hollywood. Quả thực là một cuộc sống hào nhoáng. Nhưng khoan đã nào, đây có phải là những gì bạn đang hình dung về lối sống của các triệu phú không? Nếu quả thật như vậy thì còn chần chừ gì nữa, hãy theo mình đến với những sự thật hoàn toàn khác xa với trí tưởng tượng của bạn về những ông hoàng bạc triệu qua cuốn sách The Millionaire Next Door của Thomas G. Stanley và William D. Dunker thôi. Ở đầu sách này, các bạn sẽ được mở mang tầm mắt với những điều tưởng như vô lý nhưng lại có thật. Đó là tại sao một người lái xe Bentley lại kiếm ít tiền hơn bạn? Khi nào mới là thời điểm vàng để tiết kiệm tiền? Và tại sao những đứa trẻ lười nhác của các ông bố bà mẹ triệu phú lại luôn được thừa hưởng khối tài sản kết xù nhất? Nào, hãy tưởng tượng một chút. Nếu bạn là triệu phú, bạn có khước từ những món đồ hiệu Prada hay uống champagne mỗi ngày vào mỗi buổi sáng không? Nếu có, thì tin vui cho bạn là bạn hoàn toàn có thể trở thành đại gia rồi. Có một sự thật thú vị rằng, những người giàu họ có xu hướng sống khiêm tốn và chẳng mấy khi mua những món đồ đắt tiền. Thậm chí họ còn thấy vui khi như thế. Vậy, họ nghĩ gì khi làm thế? Nhiều triệu phú ngoài đời thật hứng thú với việc họ trở nên độc lập về tài chính, hơn là sở hữu cho mình những bộ sưu tập Rolls Royce sang chảnh. Tại sao vậy nhỉ? Ngoài việc sợ bị dòm ngó, họ còn đang mải mê tích lũy cho cuộc sống khi ở tuổi xế chiều, hoặc là tự cứu mình qua những cuộc khủng hoảng tài chính ở thì tương lai, hay thậm chí họ muốn dành dụm tiền cho con cháu họ với niềm hy vọng chúng sẽ nhận được nền giáo dục thật tốt sau này. Trái với những người có nền tảng kinh tế vững chắc và mục tiêu tương lai rõ ràng, cũng sẽ có những nhân vật khoác lác. Họ cho rằng bản thân họ là chủ trang trại giàu có, nhưng lại chẳng có con gia súc nào cả. Hay việc họ lái những chiếc xe sang trọng trong khi thu nhập chỉ ở mức trung bình. Hoặc giả như nguồn thu nhập có triển vọng đi chăng nữa, thì việc vật lộn và tích lũy của cải vẫn luôn hiện hữu trong cuộc sống của họ. Để tính toán giá trị tài sản kỳ vọng của một người, hãy dùng công thức sau. Lấy số tuổi của người đó nhân với khoản thu nhập hộ gia đình trước thuế, kết quả thu được đem chia cho 10. Nếu đã tính toán xong rồi, thì giờ có lẽ bạn đã hiểu vì sao một người vi vu trên xế hộp của họ lại không kiếm tiền nhiều hơn bạn là bao rồi chứ. Song song với việc tích lũy của cải, người giàu họ luôn chi tiền vào những thứ họ biết rõ về nó. Ví dụ như ông South, ông sẽ không bao giờ vung tiền cho những siêu xe xa hoa, mà thay vào đó, ông sẽ dùng tiền để chi trả cho việc chăm sóc y tế cho người thân của mình như là nha khoa, tâm lý điều trị, vân vân và vân vân. Hoặc hơn thế nữa, khi muốn đầu tư vào một lĩnh vực gì, bạn phải có sự am hiểu nhất định về nó. Đừng biến những rủi ro không đáng có thành quả bom nổ chậm trong sự nghiệp của bạn. Giả sử bạn là một chuyên gia đấu thầu trong lĩnh vực bất động sản thương mại, thì hiển nhiên bạn phải đầu tư vào ngành bất động sản thương mại rồi. Hãy luôn giữ cho bản thân mình một cái đầu lạnh để sáng suốt trong quyết định đâu là nơi chúng ta cần chi tiền, và đôi khi cần phải nói không với mạo hiểm trong đầu tư tài chính. Chúng ta đã phần nào có cái nhìn toàn cảnh về các triệu phú. Vậy con cháu họ thì sao? Có lẽ vì quá bận rộn với những hoạch định của mình mà đa phần các triệu phú lại lựa chọn việc duy trì chu cấp vật chất và tiền bạc cho con cháu, bất chấp điều này có thể làm giảm khả năng tích lũy của hai bên và ảnh hưởng đến hành vi chi tiêu của chúng sau này. Vì vậy, hãy dạy cho con cháu bạn cách đầu tư đúng đắn và chi tiêu khôn ngoan ngay từ bây giờ. Làm phiền bạn tưởng tượng một chút nữa rồi. Nếu bạn là triệu phú, thì ai sẽ vinh dự nhận được tài sản của bạn đây? Chắc hẳn là con cái bạn nhỉ, và chúng sẽ được bạn chia đều nhau hết đúng không? Nhưng trên thực tế, trong một gia đình luôn có những người con được thừa hưởng tài sản nhỉnh hơn những người còn lại. Vì sao nhỉ? Các cha mẹ giàu cho rằng phụ nữ có xu hướng kiếm tiền ít hơn nam giới. Vì vậy, phụ nữ thường có khả năng cao được thừa hưởng nhiều tài sản đáng kể hơn nam giới. Các phụ huynh cho rằng những người con như vậy cần được hỗ trợ tài chính nhiều hơn. Sau hành trình thăm thú cuộc sống của giới thượng lưu chính hiệu, chúng ta có thể khám phá ra được rằng một triệu phú điển hình không màng đến sự hào nhoáng, xa hoa. Và một điều có lẽ làm bạn sẽ phải bắt đầu hành động sau khi đóng cuốn sách này, đó chính là gửi tiền mặt vào ngân hàng tốt hơn là giữ khư khư lại bên mình. Và cuối cùng, bọn mình chỉ muốn chúc các bạn thành công trên con đường trở thành triệu phú tương lai của chính mình.